Xem liền mạch lịch sử Nam Bắc Triều. Khoảng thời gian 169 năm, Nam Bắc Triều chỉ giai đoạn từ năm 420 khi Đông Tấn sụp đổ, nhà Lưu Tống thành lập đến năm 589, nhà Tùy thống nhất, tạo cục diện đối đầu. Trong 169 năm này, Nam Bắc chia cắt, giao tranh, loạn lạc, chính quyền thay đổi cực nhanh. Nói một cách đơn giản, Nam Triều là các chính quyền phương Nam. Nam Triều kế thừa Đông Tấn, từ khi Lưu Dụ thay Tấn năm 420, trải qua 4 triều, Lưu Tống, Nam Tiêu, Nam Lương, Nam Trần, đều lấy Kiến Khang làm kinh đô. Năm 589 công nguyên, Tùy Văn Đế tiêu diệt nhà Trần. Nam Triều từ đây chấm dứt. Năm 420 công nguyên, quyền thần Lưu Dụ ép Tấn Cung Đế Tư Mã Đức Văn nhường ngôi, lập ra nhà Tống. Sử gọi là nhà Lưu Tống. Lưu Dụ là Tống Vũ Đế, lãnh thổ Tống kế thừa Đông Tấn, là triều đại đầu tiên thời Nam Bắc Triều, triều đại lâu nhất, rộng nhất Nam Triều. Trải qua 4 đời và 10 vị hoàng đế, tồn tại 59 năm, do vua họ Lưu nên còn gọi là Lưu Tống. Sau khi Tống Vũ Đế Lưu Dụ lập ra chính quyền Lưu Tống đối nội, ông lấy Tấn làm bài học, tăng tập quyền, cải thiện đời sống. Tống Vũ Đế chấm dứt chính trị bôn phiệt. Ông lên ngôi liên đà áp Hảo Cường và các thế lực lớn, suy yếu phiên trấn, đề phòng bề tôi lũng đoạn, tập trung binh quyền về triều. Đại thần ra trận dẹp loạn, phải dùng quân triều đình cấp, hết chiến tranh phải giao lại. Hạ lệnh trấn chỉnh hộ tịch, thi hành nghiêm pháp thổ đoạn, hạn chế Hảo Cường chiếm đoạt trái phép nhân lực lao động, ban hành lệnh chiếu cố hộ quân và ân xá nô tỳ, làm tăng lượng lao động do nhà nước kiểm soát, giảm tô thuế cho nông dân, bãi bỏ luật lệ hà khắc, cho bách tính nghỉ ngơi trong môi trường dễ thở, phát triển sản xuất. Hơn nữa, Tống Vũ Đế còn cử sứ thần đi tuần du bốn phương, khuyên thiện, tìm hiểu nỗi khổ dân. Ông sống tiết kiệm, chống xa hóa. Vua Minh Mẫn, tiết kiệm thời Nam Triều. Về đối ngoại, năm 422 ông tổng động viên toàn quốc, xuất trình Bắc Ngụy nhưng đáng tiếc. Tháng 5, Tống Vũ Đế lâm bệnh qua đời, kế hoạch bắc phạt hủy bỏ. Sau khi Tống Vũ Đế qua đời, trưởng tử Lưu Nghĩa Phù 17 tuổi lên ngôi, sử gọi là thiếu đế. Việc triều chính do Tư Không Từ Hiến Chi, Trung thư kiêm thượng thư lệnh Phó Lượng và Trung thư lệnh Tạ Hối chủ trì. Lưu Nghĩa Phù lên ngôi chỉ mải chơi, không nghe lời can gián của Từ Hiến Chi và những người khác. Cuối cùng vào năm 424, Lưu Nghĩa Phù bị Từ Hiến Chi phế truất. Chẳng bao lâu sau thì bị giết. Trong thời gian này, Bắc Ngụy thừa cơ nước người có bệnh liền ra tay, đại cử binh đánh Tống suốt 23 năm. Các trọng trấn ở bờ Nam Hoàng Hà của Lưu Tống như Lạc Dương, Tiết Đao, Hoa Đài lần lượt bị quân Ngụy công hãm. Quân Bắc Ngụy lại đánh Hổ Lao, nay là Hứa Xương và Nhữ Dương. Dưới sự phản công của Lưu Tống, quân Ngụy phá Hứa Xương rồi rút về Bắc. Lưu Tống mất một phần lãnh thổ. Sau khi thiếu đế Lưu Nghĩa Phù qua đời, bày tôi triều đình đón con thứ ba của Lưu Dụ là Lưu Nghĩa Long lên ngôi. Lưu Nghĩa Long là Tống Văn Đế. Lưu Nghĩa Long nguyên bác kinh sử, giỏi thư pháp, điềm tĩnh, mưu lược, mới lên ngôi. Từ Hiến Chi, Phó Lượng phụ chính. Tạ Hối ra trấn thủ Kinh Châu. Công nguyên năm 426, để nắm quyền kiểm soát triều đình, Lưu Nghĩa Long lần lượt tiêu diệt những kẻ nắm quyền như Từ Hiến Chi, Phó Lượng, Tạ Hối, đồng thời trọng dụng sĩ tộc và hàn môn cùng tham gia triều chính, xuất hiện cục diện cân bằng chính trị giữa tông thất, sĩ tộc và hàn môn. Từ đó chính cục ổn định. Thời Tống Văn Đế tại vị, chỉnh đốn quan lại, phát triển nông nghiệp, giúp xã hội an định, đồng thời mở các quán nho học, dạy học cùng huyền văn, lập ra tứ học. Chính trị thanh minh, thực thi các chính sách phồn vinh kinh tế, văn hóa, từ đó xuất hiện cục diện kinh tế phục hồi, dân sinh an định ngắn hạn, trở thành thời kỳ quốc lực hưng thịnh nhất thời Đông Tấn Nam Bắc Triều. Sử gọi là nguyên gia chi trị. Về quân sự đối ngoại, từ năm 430 trở đi, Tống Văn Đế nhiều lần bắt phạt, do chuẩn bị kém, chỉ huy sai lầm, hao binh tổn tướng, quốc lực suy giảm. Năm 431, đại tướng Đàn Đạo Tế, Bùi Phương Minh vì có công và uy danh nên bị Tống Văn Đế nghi kỵ rồi sát hại. Năm 450, Tống Văn Đế lại đánh Ngụy, bắt phạt thất bại mất mấy châu, toàn bộ vùng đất rộng lớn phía Bắc Trường Giang bị quân Ngụy giày xéo, quốc lực Lưu Tống suy yếu nặng. Năm 451 công nguyên, Tống Văn Đế bị Thái tử Lưu Thiệu giết. Tháng 3 cùng năm, con thứ ba của Lưu Nghĩa Long là Lưu Tuấn khởi binh thảo phạt Lưu Thiệu, nhân cơ hội cướp ngôi vua. Thời gian Tống Hiếu Vũ Đế Lưu Tuấn tại vị, đã tiến hành một loạt cải cách về chính trị, kinh tế, quân chế, hộ tịch, lễ chế, thuế khóa, suy yếu quyền lực sĩ tộc, cắt nhắc người Hàn Môn. Cục diện chính trị người Hàn Môn nắm giữ cơ yếu chính thức hình thành. Thực thi thổ đoạn, ức chế kiêm hợp ruộng đất, cải cách thuế khóa và đúc lại tiền. Về quân sự, trọng dụng tướng lĩnh như Nhan Sư Bá đánh tan Bắc Ngụy, thắng trận Thanh Châu lần thứ nhất, thu hồi đất Bắc sông Cát Thủy, đồng thời tiến hành cải cách quân chế, tôn sùng Khổng giáo và Phật giáo, khôi phục lễ nhạc, đưa thi đàn đại minh hướng tới sự phồn vinh, phá vỡ thế độc quyền của môn phiệt thế tộc, phong cách thi ca đổi thay. Đến cuối thời trị vì, ông xây dựng đền đài vô độ, xa hoa lãng phí, ham hưởng lạc, tàn sát vô tội để củng cố địa vị, suy yếu lực lượng tông thất.
châm ngòi nội đấu hoàng tộc. Cuối cùng lay chuyển cả nền móng thống trị của Lưu Tống. Năm 464 công nguyên, Lưu Tuấn qua đời khi mới 35 tuổi. Thái tử Lưu Tử Nghiệp lên ngôi, sự gọi là Tiền Phế Đế. Đầu thời gian Lưu Tử Nghiệp lên ngôi, triều chính do các đại thần cố mệnh như Lưu Nghĩa Cung, Thẩm Thượng Chi nắm giữ. Tập đoàn phụ chính tranh quyền. Lưu Tử Nghiệp tuổi trẻ đối mặt với các đại thần, tông thất và phiên trấn Bạch trong lòng hoảng sợ. Để củng cố địa vị, hắn ra tay sát hại đại thần, giam cầm các vương gia. Hành vi cuồng ngạo vô đạo gây ra náo loạn trong triều ngoại nội. Cuối cùng vào năm 465, Lưu Tử Nghiệp bị Tương Đông Vương Lưu Úc và những người khác ám sát. Hưởng dương 17 tuổi. Sau khi Lưu Tử Nghiệp chết, Lưu Úc lên ngôi hoàng đế, chính là Tống Minh Đế. Đồng thời vào năm 466, Nguyên Di và những người khác tôn Lưu Tử Tốn 11 tuổi lên ngôi. Hơn nữa còn nhận được sự ủng hộ trung thành của các vương hầu và phương trấn khắp nơi, lấy danh nghĩa Lưu Úc cướp ngôi để thảo phạt kinh đô Kiến Khang. Nội đấu tông thất gay gắt, hình thành cục diện nội đấu giữa phe Văn Đế và phe Hiếu Vũ Đế. Cuối cùng Lưu Úc dẹp yên cuộc nổi loạn của Lưu Tử Tốn và các phương trấn, củng cố địa vị, đề phòng cướp bôi. Lưu Úc bắt đầu tàn sát vô cớ hoàng thân quốc thích và công thần danh tướng, làm suy yếu lực lượng giai cấp thống trị, con cháu Hiếu Vũ Đế diệt vong. Vương triều từ đây suy tàn, võ tướng Hàn Môn Tiêu Đạo Thành trỗi dậy đúng lúc. Trong khi đó phần lớn đất đai phía bắc hoài sông của Lưu Tống đã rơi vào tay Bắc Ngụy. Quốc lực càng thêm suy yếu. Năm 472 công nguyên, Tống Minh Đế qua đời ở tuổi 34, con trai Lưu Dục lên ngôi. Khi Lưu Dục lên ngôi, triều chính có hai đại thần Cố Mệnh Viên Sán và Trừ Huyên cùng phò tá. Thực quyền thực tế vẫn nằm trong tay tâm phúc của Minh Đế lúc sinh thời như Trần Hiền Phụ, Nguyễn Điện Phù và những người khác. Năm 474, Lưu Hưu Phạm lấy cớ thanh trừng kẻ gian bên cạnh vua đánh vào kinh sư Kiến Khang, gây chấn động triều đình. Cuộc nổi loạn của Lưu Hưu Phạm cuối cùng bị Tiêu Đạo Thành dẹp yên. Tiêu Đạo Thành nhờ công lao, địa vị và hy vọng tăng mạnh, trở thành một trong 4 vị đại quý nắm giữ đại quyền triều đình, không ngừng mở rộng thế lực. Năm 476 công nguyên, Dạn Bình Vương Lưu Cảnh Tố khởi binh phản loạn ở Kinh Khẩu. Tiêu Đạo Thành dẹp loạn, Cảnh Tố chết. Thế lực tông thất nam lớn tuổi của nhà Tống hoàn toàn lụi tàn. Nhà Tống lúc này đã rơi vào cục diện hoàng thất suy yếu, đệ tử Hàn Môn nắm giữ đại quyền. Từ đó, cuộc đấu tranh quyền lực giữa Lưu Dục và quyền thần càng lúc càng gay gắt, triều chính hỗn loạn. Năm 477 công nguyên, Lưu Dục tiêu diệt Nguyễn Điện Phu. Lưu Dục muốn trừ Tiêu Đạo Thành, nhưng cuối cùng lại bị Tiêu Đạo Thành ra tay trước. Sau đó Tiêu Đạo Thành lập Lưu Chuẩn lên ngôi, nắm giữ toàn bộ đại quyền. Sau khi tiêu diệt các chính địch Viên Sán và Thẩm Duệ Chi, Tiêu Đạo Thành vào năm 479 ép Tống Thuận Đế Lưu Chuẩn nhường ngôi lên ngôi. Quốc hiệu là Tề, niên hiệu Kiến Nguyên, Tề Cao Đế. Nhà Lưu Tống diệt vong. Nam Tề là triều đại thứ hai thời Nam Bắc Triều, nhưng Nam Tề chỉ tồn tại 24 năm, nội đấu tông thất nghiêm trọng nhất, thời gian ngắn nhất Nam Triều. Sau khi Tề Cao Đế, Tiêu Đạo Thành lập ra nhà Nam Tề, chính sách giống nhà Tống, đề xướng tiết kiệm, giảm nhẹ gánh nặng dân, trọng dụng người Hàn Môn và tiếp tục thực thi pháp luật kiểm tra hộ tịch, chấn chỉnh hộ tịch nghiêm ngặt, giữ quan hệ tốt với phương Bắc, duy trì ổn định biên giới. Tiêu Đạo Thành ở ngôi 4 năm, chuyển ngôi cho Thái tử Tiêu Trạch. Tiêu Trạch là Tề Vũ Đế. Tiêu Trạch cai trị gần dân, thời gian ở ngôi khuyến khích đông tang, miễn giảm thuế khóa lao dịch, không có chiến tranh với Bắc Ngụy, thúc đẩy kinh tế văn hóa phát triển ổn định, khiến bách tính không phải nghe tiếng gà gáy chó sủa báo động. Thời thịnh vượng kinh tế văn hóa, sự gọi là vĩnh binh chi trị. Trong thời Tiêu Trạch trị vì, cũng xuất hiện tình trạng gian lận hộ tịch và nội đấu tông thất. Cái gọi là khước tịch chính là chế độ xét duyệt hộ tịch do Nam Triều thực thi. Hộ tịch của dân thường là căn cứ để triều đình thu tô thuế và lao dịch. Thời đó, một số địa chủ thứ tộc để trốn tránh lao dịch phải gánh vác, đã hối lộ quan lại, kê khai gian dối, làm giả hộ khẩu, biến thành sĩ tộc không thuế, trốn tránh lao dịch triều đình. Sau khi Tiêu Đạo thành lập ra nhà Nam Tề để mở rộng nguồn thuế, tăng thu ngân sách nhà nước, đã tiến hành chiến dịch kiểm tra hộ tịch quy mô lớn, sự gọi là khước tịch. Nếu phát hiện hộ tịch không thật, không chỉ bị xóa tên khỏi sổ hộ tịch, mà còn bị xung quân toàn ra, lưu đày biên ải. Tề Vũ Đế Tiêu Trạch lên ngôi tiếp tục tra xét, xác định thật giả sĩ tộc. Cách làm này làm tổn hại đến lợi ích thiết thân của các địa chủ thứ tộc, từng gian lận hộ tịch. Thế nên một số kẻ mượn cớ này, kích động sự bất mãn của những kẻ bị tổn hại lợi ích, chờ thời cơ làm loạn. Năm 485 công nguyên, Đường Vu Trì lợi dụng sự bất mãn trong quá trình thực thi chế độ khước tịch, phát động bạo loạn nhanh chóng bị dẹp. Thế nhưng, cuộc đấu tranh chống khước tịch của địa chủ thứ tộc vẫn chưa dừng lại. Tề Vũ Đế Tiêu Trạch buộc phải dừng khước tịch vào năm Vĩnh Minh thứ 8, tuyên bố khước tịch không hiệu lực. Địa chủ thứ tộc và thương nhân từ đó có được đặc quyền miễn tô dịch như sĩ tộc. Việc này chẳng khác nào thừa nhận hộ tịch làm giả là hợp pháp. Năm 489 công nguyên, con thứ tử của Tiêu Trạch là Ba Đông Vương Tiêu Tử Tường bị giết. Tiêu Tử Tường thích luyện võ, nhưng lại bị mưu sĩ của hắn vu cáo mưu phản, mang tiếng nghịch tử phản bội. Tiêu Tử Tường liền sai người giết mưu sĩ, nhưng sự việc này ngày càng lớn chuyện. Cuối cùng Tề Vũ Đế ra lệnh cho Tiêu Thuận Chi đi thảo phạt. Văn Huệ Thái tử ghét Tử Tường, liền ngầm ra lệnh cho Tiêu Thuận Chi trừ khử Tiêu Tử Tường, trừ hậu họa về sau Tiêu Tử Tường mất mạng. Chuyện này khiến Vũ Đế Tiêu Trạch vô cùng hối hận.
Năm 493 công nguyên, Thái tử Tiêu Trưởng Mậu qua đời, năm Tề đối mặt phong ba chữ quân. Sau khi Tiêu Trưởng Mậu qua đời, trưởng tử của Tiêu Trưởng Mậu là Tiêu Chiêu Nghiệp rất được Vũ đế Tiêu Trạch yêu mến, được lập làm thái tử, nhưng Tiêu Chiêu Nghiệp xa hoa hoang phí, rất biết diễn trò, cực kỳ giỏi diễn xuất. Cha là Tiêu Trưởng Mậu qua đời, trước mặt mọi người tỏ ra vô cùng đau buồn, khóc lóc không mừng, làm các quan lại cảm động đến mức nghẹn ngào rơi nước mắt. Đến khi hắn trở về chỗ ở của mình, lập tức thay đổi vẻ mặt đau buồn, vui cười uống rượu say sưa, đêm nào cũng yến tiệc, nên trao cho Tiêu Chiêu Nghiệp một giải áo ca. Ngược lại, con thứ hai của Tề Vũ đế là Ba Lăng Vương Tiêu Tử Lương có tài từ nhỏ, cư xử nhã nhặn với kẻ sĩ, có nhiều kinh nghiệm trị quốc. Những người dưới quyền ông như Thẩm Ước, Vương Dung đều là nhân tài nổi tiếng. Nếu chọn Tiêu Tử Lương làm người kế vị, có lẽ đảm nhiệm tốt hơn. Nhưng Tề Vũ đế Tiêu Trạch nghĩ đến quy tắc lập đích lập trưởng không lập hiền, huấn lệnh cổ xưa lập con quý không lập con trưởng, cuối cùng vẫn chọn vị hoàng thái tôn xa hoa hoang phí Tiêu Chiêu Nghiệp làm người kế vị. Cùng năm, Tề Vũ đế bệnh mất. Trung thư lang Vương Dung cho rằng hoàng thái tôn Tiêu Chiêu Nghiệp vô đức không xứng đáng, thế ngai vàng và lợi nhuận vương tử thứ hai Tiêu Tử Lương, nhưng âm mưu đã bị Tây Xương Hồ Tiêu phát hiện. Tiêu ra tay trước một bước, Tiêu Chiêu Nghiệp lên ngôi. Sau khi Tiêu Chiêu Nghiệp lên ngôi, do Tiêu Tử Lương và Tiêu Phò chính. Thế nhưng sau khi Tiêu Chiêu Nghiệp lên ngôi, hao phí xa hoa, cuồng vọng, việc nước rơi vào tay Tiêu. Năm 494 công nguyên, Tiêu dẫn binh vào cung. Cuối cùng vị thiên tử hoang đường mới 21 tuổi này. Cùng năm, Tiêu lập em trai Tiêu Chiêu Nghiệp là Tiêu Chiêu Văn làm đế. Nhưng Tiêu Chiêu Văn chỉ làm hoàng đế 74 ngày, bị Tiêu phế làm Hải Lăng Vương. Tiêu tự lập làm đế, đổi niên hiệu Kiến Vũ, là Tề Minh đế. Tiêu bản tính hiểm độc, thêm vào việc bản thân cấp ngôi từ Chi Thứ, củng cố hoàng quyền. Lên ngôi chưa đầy 1 tháng, đã sai người ám sát Tiêu Chiêu Văn mới 14 tuổi, từ đó càng đối với con cháu của Cao đế Tiêu Đạo Thành và Vũ đế Tiêu Trạch, tiến hành tàn sát dã man. Trong 5 năm tại vị, đã lần lượt tiêu diệt gần như toàn bộ con cháu 20-30 người. Thủ đoạn tàn độc của Tiêu đối với tông thất mấy nghìn năm sau vẫn khiến người đọc giận tóc gáy. Điều này cũng trở thành một trong những nguyên nhân quan trọng khiến Nam Tề diệt vong. Năm 498 công nguyên, Tiêu bệnh qua đời, ngôi vị do con thứ hai là Tiêu Bảo Quyển kế thừa. Tiêu Bảo Quyển tính tình hôn ám bạo ngược, là vị hoàng đế hoang đường nổi tiếng trong lịch sử Trung Quốc, hoàng đế Nam Triều xa hoa hủ bại. Tiêu Bảo Quyển càng nặng hơn, sau khi lên ngôi lại kết thân với hoạn quan thân tín, tàn sát đại thần, bạo ngược, chiến sự thường xuyên, quân lương thiếu thốn, vẫn dùng số tài sản vơ vét được đại tu cung điện, đời sống xa hoa dâm loạn, cuối cùng ép văn quan từ chức, võ tướng mưu phản, người người oán trách, quốc thế ngày càng suy sụp. Tiêu Bảo Quyển tại vị 3 năm, năm 501 công nguyên, Tiêu Diễn vây đánh Kiến Khang, thủ tướng Trương Tự phản nghịch làm nội ứng, thành Phá bị giết. Cùng năm, Tiêu Diễn lập con thứ 8 Minh đế. Nam Khang Vương Tiêu Bảo Dung lên ngôi hoàng đế ở Giang Hoang. Năm 502 công nguyên, Tiêu Diễn công chiếm Kinh Thành, nhân lúc Tiêu Bảo Dung quay về phía đông, Tiêu Diễn ép Tiêu Bảo Dung nhường ngôi ở Kiến Khang, lên ngôi hoàng đế, đổi quốc hiệu là Lương, tức Lương Vũ đế. May sau đó giết Tiêu Bảo Dung ở Cô Thục, Nam Tề diệt vong. Nhà Lương là triều đại thứ 3 thời Nam Bắc Triều ở Trung Quốc. Do Tiêu Diễn lên ngôi, lấy quận Cố Lương làm quốc hiệu là Lương. Vì hoàng thất họ Tiêu, nên gọi là Tiêu Lương. Lương Vũ đế Tiêu Diễn trong số các vua chúa Nam Triều có thể coi là một vị hoàng đế có chí cầu tiến. Trước khi lên ngôi, ông có kinh nghiệm chính trị nhất định ở cơ quan chính quyền cơ sở, chứng kiến sự hủ bại cuối Tề. Sau khi lên ngôi đã chấn chỉnh những tệ nạn từ thời nhà Tề. Chính sách ôn hòa trong nước, coi trọng kinh tế văn hóa, đưa các châu quận vào tầm kiểm soát của mình, thay thế kẻ khác, trọng dụng thân tín, kết hợp thảo phạt, sửa đổi bách gia pháp, khoan dung tông thất, chú trọng điều hòa mâu thuẫn giữa sĩ tộc môn phi hàn môn. Cùng lúc Tiêu Diễn lập ra nhà Lương, Bác Ngụy đội loạn và khởi nghĩa nông dân kéo dài hàng chục năm. Thời gian này không có thực lực và tâm sức chi hành thế tiến công với Tiêu Lương. Sau khi chiến thắng trận Trung Ly, hai bên duy trì thế cân bằng Nam Bắc, dù Nam Lương nhiều lần phát động bắc phạt, chiến quả không lớn, áp lực quân sự giảm bớt, giúp Nam Lương có thể đại lực phát triển kinh tế và văn hóa trong nước. Nhưng Lương Vũ đế ở Trung và hậu kỳ trị vì đã trở thành tín đồ Phật giáo sùng đạo, đại hưng Phật giáo, xây dựng chùa chiền, 3 lần xuất gia ở chùa Đồng Thái. Ông cho rằng việc thống trị đã vững chắc, bắt đầu hiếu đại hỷ công, phong khí xã hội phù hòa xa xỉ, chính trị ủ bại, quan lại tham ô, nhân dân lưu vong. Thời Lương Vũ đế rút kinh nghiệm quyền bính nhà Tề quá nặng, dẫn đến hoàng thất tàn sát lẫn nhau, chính quyền bị quý tộc cướp đoạt. Thế là bãi bỏ chế độ phân phong, khiến Trừ Vương không còn chịu sự kìm kẹp của phân phong, trở thành các phiên trấn có thực quyền. Điều này cũng buông lỏng địa phương, khiến họ có thực lực đối kháng trung ương. Thời kỳ cuối trị vì của Lương Vũ đế, sai lầm chồng chất trong nội trị, mà trong việc đối ngoại xử lý quan hệ với chính quyền phương Bắc còn có rất nhiều vấn đề, dẫn đến sự bùng nổ của loạn Hầu Cảnh. Loạn Hát Cảnh còn gọi là nạn Thái Thanh, chỉ sự kiện nổi loạn vũ trang do võ tướng Nam Triều Lương là Hát Cảnh phát động trong thời Nam Bắc Triều. Năm 547 công nguyên, đại tướng Đông Ngụy là Hầu Cảnh bị ép buộc bèn đầu bến Nam Lương.
Lương Vũ Đế cho rằng đây là cơ hội bắc phạt thu nhận kẻ phản tướng Đông Ngụy là Hầu Cảnh. Mùa đông năm 547, Lương Vũ Đế sai Tiêu Huyên Minh tấn công Cổ Thành, không ngờ Tiêu Huyên Minh thất trận bị bắt. Mùa xuân năm 548, Hát Cảnh bị Đông Ngụy đánh bại, chạy trốn đến Thọ Dương của nhà Lương. Nam Lương bèn nghị hòa với Đông Ngụy. Đông Ngụy yêu cầu đổi Hầu Cảnh lấy Tiêu Huyên Minh. Lương Vũ Đế thiếu cẩn trọng khi đối đãi việc này, không đánh giá đúng tình trạng của Hầu Cảnh, nhanh chóng đồng ý yêu cầu của Đông Ngụy. Lương Triều bang giao tốt với Đông Ngụy, khiến Hát Cảnh bất mãn. Nhìn thấy sự yếu đuối của Nam Lương, năm 548 lấy danh nghĩa thanh trừng kẻ gian, khởi binh phản loạn ở Thọ Dương. Năm 549 chiếm lĩnh đô thành Kiến Khang của nhà Lương. Lương Vũ Đế Tiêu Diễn cuối cùng bị giam cầm ở Đại Thành, bất hận đan sen, thiệt thực mà chết. Chết đói ở Điện Văn Đức. Đô thành Kiến Khang phồn thịnh nhiều năm, trải qua chiến loạn gần như không còn gì. Sau đó Hát Cảnh lần lượt lập rồi phế 3 vị hoàng đế bù nhìn là Tiêu Chính Đức, Tiêu Cương và Tiêu Đống. Cuối cùng vào năm 551 tự lập làm đế, quốc hiệu là Hán, phong hiệu Lương. Đông Vương Tiêu Dịch sau khi dẹp yên các thế lực tông thất khác đã sai Từ Văn Thắng, Vương Tăng Biện thảo phạt Hát Cảnh, cục diện chiến tranh dần xoay chuyển. Trấn thủ lĩnh Nam là Trần Bá Tiên bắt tiến, hội sư cùng Vương Tăng Biện. Năm 552 thu phục Kiến Khang, Hát Cảnh đi thuyền trốn chạy, bị bộ hạ giết chết. Cuộc nổi loạn cuối cùng cũng được dẹp yên. Loạn Hầu Cảnh kéo dài gần 4 năm. Sau loạn Hát Cảnh, kinh tế vùng Giang Nam bị tàn phá hủy diệt, làm trầm trọng thế Nam yếu Bắc mạnh. Sĩ tộc bồm phi trong loạn Hát Cảnh, phơi bày sự hủ bại vô năng, chịu đòn giáng vô cùng nặng nề, đẩy nhanh sự suy vong của sĩ tộc Nam Triều. Trong quá trình này, Bắc Tề nhân loạn cướp đoạt phần lớn đất đai phía bắc sông Giang của Nam Lương, khiến nhà Lương mất sạch đất đai hai bên bờ Hoài Hà phía bắc sông Giang. Đồng thời Tây Ngụy cũng nhân loạn cướp đoạt các vùng Ba, Thục và Kinh, Tương của Nam Lương, khiến lãnh thổ của Nam Lương chỉ trong vài năm ngắn ngủi đã mất đi 2/3. Chỉ còn lại giải Hạ Lưu Trường Giang vẫn nằm trong phạm vi kiểm soát của Nam Lương. Năm 552 công nguyên, theo lời khuyên của Vương Tăng Biện, Trần Bá Tiên Tiêu Dịch lên ngôi ở Giang Lăng, tức Lương Nguyên Đế, khôi phục quốc hiệu Lương. Sau đó, Vũ Lăng Vương Tiêu Kỷ trấn thủ Ích Châu lên ngôi, tiến đánh Giang Lăng. Lương Nguyên Đế cầu cứu Tây Ngụy. Sau khi đánh bại Tiêu Kỷ thì bị Tây Ngụy thôn tính, Ích Châu bị Tây Ngụy cướp mất. Năm 554, Tiêu Sát dẫn quân Tây Ngụy đánh chiếm Giang Lăng. Lương Nguyên Đế Tiêu Dịch bị giết, Tây Ngụy lập Tiêu Sát là bù nhìn, sự gọi là Tây Lương. Sau khi Lương Nguyên Đế bị giết, Trần Bá Tiên và Vương Tăng Biện muốn lập Tiêu Phương Chí làm hoàng đế, nhưng Tiêu Phương Chí vừa đến Kiến Khang không lâu, Bắc Tề nhân lúc trống vắng xông vào, hộ tống Tiêu Huyên Minh vốn bị Đông Ngụy bắt trước đó đến đăng cơ đất Lương. Trần Bá Tiên không dung nạp Tiêu Huyên Minh, Vương Tăng Biện ban đầu cũng từ chối bắt giữ Vân Anh. Cựu Từ Châu thứ sử Bùi Chi Hằng đem quân chặn đánh, Bùi Chi Hằng thua trận bị giết. Khuất phục trước áp lực của Bắc Tề, Vương Tăng Biện đành phải nên đón Tiêu Huyên Minh vào Kiến Khang lên ngôi hoàng đế, đổi niên hiệu Thiên Thành, lập Tiêu Phương Chí làm thái tử. Trần Bá Tiên căm hận Vương Tăng Biện, tự ý quyết định đơn phương nên lập Tiêu Huyên Minh, xuất quân đánh giết Vương Tăng Biện. Đối mặt với tình thế như vậy, Tiêu Huyên Minh đành phải thoái vị. Trần Bá Tiên lập lại Tiêu Phương Chí, tức là Lương Kính Đế. Sau đó lần lượt đánh bại quân Nam Xâm của Bắc Tề và Vương Tăng Biện ở đảng phái từ hai hướng chuyên chính đỉnh Lương. Trần Bá Tiên xuất thân là người Hán vùng Giang Nam. Sau nhiều năm nỗ lực, cơ bản đã kiểm soát được khu vực hạ lưu sông Trường Giang. Năm 557 công nguyên, thấy thời cơ đã chín muồi, Trần Bá Tiên phế bỏ Lương Kính Đế Tiêu Phương Chí, lập quốc hiệu Trần, định đô Kiến Khang, đổi niên hiệu Vĩnh Định, gọi là Trần Vũ Đế. Nam Lương từ đó diệt vong. Triều Trần sử gọi là Nam Triều. Nhà Trần là triều đại cuối cùng của Nam Triều trong thời Nam Bắc Triều, truyền 5 đời vua, tổng 32 năm. Thời đầu nhà Trần của Trần Vũ Đế, hiệu lệnh không ra khỏi Kiến Khang. Ông một mặt lôi kéo hào tộc Giang Tả, khôi phục kinh tế Giang Nam, mặt khác chinh phạt Bắc Tề, thu phục đất mất ở Hoài Nam. Đồng thời đô thành Kiến Khang cũng đang trong công cuộc trùng tu cung điện. Trong thời gian tại vị, Trần Bá Tiên nhậm dụng hiền tài, chính trị thân dân, nghỉ ngơi lấy sức, an ủi sĩ tộc. Tình hình Giang Nam dần ổn định. Năm 559 công nguyên, Trần Vũ Đế Trần Bá Tiên qua đời, cháu họ bằng Bắc là Trần Thiến kế vị, tức là Trần Văn Đế. Thế lực chiếm đóng hai hồ. Vương Lâm bộ tướng Tiêu Dịch làm phản, liên hợp đại quân Bắc Tề, Bắc Chu Đông chinh Kiến Khang. Trần Văn Đế đánh tan liên quân Vương Lâm, tiếp theo phong tỏa Ba Khâu, ngăn cản Bắc Chu xuôi dòng sông lớn tiến về phía đông. Quốc thế mới vững vàng. Thời kỳ Trần Văn Đế tại vị, nỗ lực trị nước, chấn chỉnh quan lại, chú trọng nông tam, khưng tu thủy lợi, phục hồi kinh tế Giang Nam. Quốc thế nhà Trần hùng mạnh, sự gọi là thiên hạ chi trị. Trần Văn Đế Trần Thiến cũng trở thành vị hoàng đế hiếm có trong các đời hoàng đế Nam Triều. Năm 566 công nguyên, Trần Văn Đế bệnh qua đời, thái tử Trần Bá Tông lên ngôi.
Trần Bá Tông còn nhỏ tuổi, bèn để người chú là An Thành Vương Trần Húc phò tá, thế là đại cục chính trị đều nằm trong tay Trần Húc. Năm 568, An Thành Vương Trần Húc lấy danh nghĩa Hoàng Thái Hậu Thẩm Diệu Dung, phế Trần Bá Tông làm Lâm Hải Vương. Trần Bá Tông bị phế ra biệt cung, hậu thế gọi ông là phế đế. Năm 569, Trần Húc lên ngôi ở Kiến Khang, tức là Trần Tuyên Đế. Sau khi Trần Tuyên Đế Trần Húc lên cầm quyền, dẹp loạn ở Quảng Châu, Âu Dương Hột, Trần Tuyên Đế muốn thu phục Hoài Nam, liên hợp Bắc Chu cùng đánh Bắc Tề. Năm 573, sai Ngô Minh Triệt Bắc phạt. 2 năm sau thu phục Hoài Nam mà Bắc Chu thì nhân cơ hội tiêu diệt Bắc Tề. Năm 577, Bắc Chu tranh giành Hoài Nam với Nam Trần. Quân Trần đại bại, Nam Triều Trần lâm vào nguy kịch. Đến năm 579, đất đai thu được từ cuộc bắc phạt của Nam Trần đều bị mất sạch. Bắc Chu Vũ Đế đột ngột qua đời, Bắc Chu nội loạn. Bước chân Nam chinh của Bắc Chu dừng lại. Nói chung, trong thời gian tại vị của Trần Tuyên Đế Trần Húc, quốc gia tương đối yên bình, chính trị gần gũi với nhân dân. Nhưng cuộc bắc phạt cũng tiêu hao cực lớn quốc lực nhà Trần, bất lợi của nhà Trần trong thế đối đầu. Năm 582 công nguyên, Trần Tuyên Đế Trần Húc bệnh qua đời. Thái tử Trần Thúc Bảo kế vị, tức Trần Hậu Chủ Trần Thúc Bảo. Trước khi lên ngôi, em thứ hai của Trần Thúc Bảo là Trần Thúc Lăng vẫn luôn có tâm mưu phản, thế là mưu đồ ám sát Trần Thúc Bảo trước Linh Cữu Tuyên Đế, nhưng ám sát không thành công. Trần Thúc Bảo chỉ bị chém bị thương. Trừ khử Trần Thúc Lăng, Trần Thúc Bảo lên ngôi. Giai đoạn đầu dưỡng thương, không lâm triều, do sinh bỗ Liễu Thái Hậu xử lý quốc sự chính vụ cho đến khi vết thương bình phục, Liễu Thái Hậu trả lại quyền chính. Sau khi Trần Thúc Bảo lên ngôi, bỏ bê triều chính, chìm đắm tiểu sắc viện nước lớn nhỏ, đều do Trường Sa Vương Trần Thúc Kiên quyết định. Trần Thúc Kiên từ đó quyền lực khuynh đảo, triều đình kiêu ngạo phóng túng, chính trị cực kỳ ủ bại. Quan lại bóc lột nghiêm trọng, nhân dân sống trong cảnh lầm than, quan lại bóc lột nặng nề, dân chúng khổ không kể xiết. Khi Trần Thúc Bảo lên ngôi, Tùy Văn Đế Dương Kiên vừa lập quốc. Tùy Văn Đế nuôi trí tôn tính thiên hạ, quần thần bèn thi nhau khuyên mua đánh Trần. Năm 589 công nguyên, cử Dương Quảng làm chủ tướng Nam Trinh. Trần Thúc Bảo vẫn mải ca múi yến tiệc. Quân Tùy công phá Kiến Khang, Trần Thúc Bảo bị bắt làm tù binh, Nam Triều từ đó diệt vong. Nhà Trần là triều đại cuối cùng Nam Triều. Lịch sử Nam Triều chính thức khép lại. Nhà Tùy thống nhất Nam Bắc, chấm dứt cục diện chia cắt gần 300 năm của Trung Quốc.